Mới tập hát cái bài này nè. Giờ em ơi em đừng lấy chồng, thầy xin cô em sợ nhớ một bó hồng. Việt Nam này còn dài, còn nhiều điều chưa biết tới, cứ sống chơi em ơi, khám phá hết những sự đời. Lấy chồng sớm làm chi, lấy chồng sớm làm gì, lấy chồng sớm làm chi và lấy chồng sớm làm gì. Nước sôi sôi em gặp chồng của em người không tốt, sợ làm gái một hôm để mẹ cha em đau lòng. Lấy chồng khổ lắm em ơi, sao không ai giúp mẹ để đi kiếm tiền. Chồng con từ từ tính tới cho gia đình trước cho trọn đau con. Lấy chồng sớm làm chi, lấy chồng sớm làm gì, lấy chồng sớm làm chi và lấy chồng sớm làm gì. Nước sôi sôi em gặp chồng của em người không tốt, sợ làm gái một hôm để mẹ cha em đau lòng. Lấy chồng mà thức sớm về trễ nè, rửa chén xong đi giặt đồ, tối em bị trả bài, hỏi như vậy em có vui không nè. Lỡ không ai gặp mẹ trong khó, em làm gì cũng không vừa lòng. Lấy chồng sớm như là địa ngục, tự nhiên khổ cho thêm cái công. Thì bạn bè đang đi du lịch, còn em ở nhà thì đang quét sân. Tuổi thanh xuân người ta trẻ mà đẹp, rồi nhìn lại đôi mắt em nhăn. Ở ngoài đường có một cô không hiếu mà không nhìn vào để rút kinh nghiệm. Trình chỉ đẹp khi còn nắm tay, thì nó hết đẹp em trong cái niệm. Và rồi khi sẽ làm sao khi hôn nhân của em tan vỡ. Anh thì yêu gái đồng chinh, cứ ai yêu em thường bị gian dở, cứ chưa. Ok bài bây giờ mình sẽ hát xong nha. Bây giờ bye bye nha.